Xin chào các bạn đã đến với kênh Khám phá Thế giới động vật. Hôm nay hãy cùng kênh khám phá một chủ đề thú vị về các loài chim, đó là danh sách top 3 loài chim thông minh nhất thế giới. Top 3 của danh sách là loài diều hâu. Diều hâu, hay còn được biết đến là chim cắt hoặc chim ưng, là một loài chim thuộc bộ ưng. Một nhóm các loài chim ăn thịt bao gồm nhiều loài như kền kền, đại bàng và nhiều loài khác, tổng cộng có khoảng 263 loài. Đặc điểm nổi bật của diều hâu là mỏ cong và sắc nhọn, là dấu hiệu của một chuyên gia săn mồi tinh vi. Tại Việt Nam, diều hâu thường được tìm thấy ở các khu vực của Trung và Nam Bộ. Nghiên cứu của tiến sĩ Louis Lefebvre đã chỉ ra rằng diều hâu là một trong những loài chim thông minh nhất trong các loài chim. Chúng có khả năng sử dụng công cụ và thích nghi tốt với môi trường sống khác nhau. Điều này cho thấy sự tinh tế và linh hoạt trong cách chúng tiếp cận và giải quyết các vấn đề. Chim diều hâu không chỉ nổi bật với đôi mắt sắc bén và khả năng quan sát tuyệt vời để tìm thấy con mồi từ khoảng cách xa, mà còn được biết đến với chiến thuật săn mồi vô cùng tinh vi. Khi phát hiện con mồi, diều hâu sẽ lao tới với tốc độ lên tới 200 km/h, sử dụng lực tấn công mạnh mẽ để bắt con mồi. Khi tiếp cận được, chúng sử dụng móng vuốt sắc bén để quắp chặt con mồi và sau đó tha nó đi. Điều này giúp cho diều hâu có thể dễ dàng mang con mồi tới vị trí an toàn để tiến hành xé thịt và thưởng thức bữa ăn. Chiến thuật săn mồi của diều hâu không chỉ là sự kết hợp giữa sức mạnh tấn công và khả năng di chuyển nhanh nhẹn, mà còn là sự linh hoạt và khéo léo trong việc xử lý con mồi sau khi bắt được. Đây là một trong những nét đặc trưng của loài chim này, cho thấy sự thích nghi hoàn hảo và kỹ năng săn mồi xuất sắc, từ đó giúp chúng tồn tại và phát triển trong môi trường tự nhiên. Bên cạnh vai trò sinh học, diều hâu còn có sự xuất hiện trong nhiều nền văn hóa và tín ngưỡng khác nhau trên toàn thế giới. Với hình ảnh mạnh mẽ và tự do của mình, diều hâu thường được coi là biểu tượng cho sự nhanh nhẹn và sự xuất sắc trong săn bắt, đồng thời cũng mang đến ý nghĩa sâu sắc về sự tự do và quyền lực trong các văn hóa dân gian và các tôn giáo. Top 2 của danh sách là loài chim bồ câu. Chim bồ câu là biểu tượng của nền hòa bình thế giới, chúng rất được ưa chuộng trong việc đưa thư thời chiến tranh cổ, chúng xuất hiện hầu hết và nhiều nhất ở những thành phố lớn của vùng Bắc Mỹ. Chim bồ câu là một trong những loài động vật được đánh giá là thông minh trên thế giới. Tuy rằng mật độ số lượng của chim bồ câu hơi nhiều và đôi khi gây ra một số phiền phức cho những người xung quanh, nhưng người ta không thể phủ nhận rằng chúng làm được khá nhiều việc. Bộ não của chim bồ câu có kích cỡ chỉ bằng hạt đậu. Chúng có khả năng nhận dạng mình ở trong gương, ghi nhớ hàng trăm các bức ảnh khác nhau, phân loại các vật thể và thậm chí là nêu tên các vật thể ấy, định hướng được đường bay ngắn nhất, chuẩn xác nhất và tốn ít năng lượng nhất. Thế nên, chim bồ câu cũng đã trở thành một trong những loài vật được chào đón nhất của vô số thí nghiệm khoa học. Nghiên cứu mới của Đại học Iowa chỉ ra rằng, chim bồ câu có khả năng học để phân biệt 128 bức ảnh thành 16 hạng mục cơ bản. Các nhà khoa học dạy chúng cách nhận biết từng thuộc tính, đặc điểm khác nhau của các giống chó hay giống ngựa. Họ bày ra những bức ảnh đen trắng không rõ nét về những con chó hay những con ngựa để kiểm tra xem chúng có thể nhận biết chính xác các ký hiệu tương ứng không. Sau cuộc thử nghiệm, các nhà khoa học nhận định loài chim này có cách tiếp cận những ký hiệu tương tự như cách một đứa trẻ bắt đầu học chữ. Để bồ câu có thể phân biệt được 16 hạng mục khác nhau, các nhà nghiên cứu phải huấn luyện chúng trong vòng 40 ngày. Chim bồ câu không chỉ là một loài chim đáng yêu và thông minh, mà còn là một biểu tượng của sự hòa bình và tình yêu thương. Từ lịch sử đến văn hóa và tôn giáo, chim bồ câu đã trở thành một phần của những câu chuyện và truyền thống của con người, và được coi là một cách để truyền tải thông điệp của hy vọng, tình yêu và sự tha thứ. Vì vậy, không có gì ngạc nhiên khi chim bồ câu được gọi là sứ giả của hòa bình. Top 1 của danh sách là loài quạ. Quạ thường bị hiểu lầm mang điều xui xẻo, nhưng sự thật chúng là loài vật rất thú vị. Chúng thông minh hơn nhiều so với những gì chúng ta có thể tưởng tượng. Thường bị coi là loài chim gây phiền toái, nhưng thực tế, quạ giúp ngăn ngừa thiệt hại cho mùa màng bằng cách ăn sâu bệnh. Các nghiên cứu gần đây cho thấy rằng 60% đến 90% côn trùng gây hại là thức ăn của quạ. Quạ cũng là một trong những loài động vật thông minh nhất trong vương quốc tự nhiên. Chúng có tỷ lệ não trên cơ thể cao nhất trong tất cả các loài chim và người ta cho rằng trí thông minh của chúng sánh ngang với cá heo và vượn người. Quạ, loài chim chấp hành luật giao thông nghiêm chỉnh nhất thế giới. Quạ là loài chim đi bộ qua đường khi đèn đỏ, nhìn chúng như những chiếc rể rách vậy. Tuy nhiên, các nhà khoa học lại đánh giá cao về chúng trong việc khả năng nhận biết và phân tách các loại tín hiệu một cách nhanh chóng. Quạ được xếp vào nhóm động vật thông minh nhất thế giới, chúng cũng là loài vật duy nhất không thuộc linh trưởng mà có thể tạo ra và sử dụng được công cụ lao động. Ví dụ, trong nhiều thí nghiệm, quạ có thể dùng que củi để móc thức ăn ngoài tầm với của chúng. Ngoài ra chúng còn bẻ cong thanh kim loại mỏng để làm công cụ mặc dù trước đó chúng chưa hề được tiếp xúc qua. Ngoài ra, quạ còn biết dùng lực của những chiếc lốp ô tô đi trên đường để đè vỡ hạt loại cây nào đó và làm lộ ra thức ăn của chúng bên trong hạt. Và đấy, khi đèn đỏ chúng ra nhặt về ăn, rất lịch sự. Quạ cũng có thể giao tiếp với con người và nhận biết tiếng nói của họ,
chơi các trò chơi cùng con người và thậm chí chúng còn biết bịp bợm nữa. Chúng là tay bịp hàng đầu thế giới vì chúng rất thích chơi khăm với loài động vật khác, trong số đó điển hình là con người.